Hello, chào các bạn. Hôm nay mình làm clip đó là nướng vịt. Nhìn trời cũng mát mát nên mình đi nướng vịt để ăn cho nó máu anh ạ. Đây, giờ theo chân mình đi nướng vịt nhá, đi làm thịt vịt để nướng nhá. Đi nào. Đấy. Lông vịt thì mấy em. Hello các bạn, hôm nay sinh nhật Chiến. Đấy, hôm nay sinh nhật mình, bữa này nó ra nó làm thịt vịt nhá. Nó làm thịt vịt để nó nướng các kiểu con đại điểu kẹ đó. Làm tí tí uống bia cho nó máu. Đấy. Không quá. Tí tính sao để thôi trợ lực thôi. Trợ lực uống bia. Tí là mình giờ Phải nữa. Cái này cứng lắm. rồi. Mình có vịt tên điện nướng. Chiến này, tôi bác thêm tí nước Chiến này. Xì lâu không đủ quá. Gà hắn nhiều lông lắm, nhiều lông như sơn ạ. Còn ném nhận lông mổ gì cả thì từ bao giờ nó nói câu nước này. Càng nói càng nữa, càng có nhổ con lợn thật ra người ta nhổ lông chị chứ người kia thì không nói như thế. Giữa đây là vì thì con vịt từ 7 giờ sáng đến 2 giờ chiều mới ăn cơm đấy. Chả có môi dứa cả. Chỉ có gần dứa thôi. Chỉ có đến 10 giờ thôi. 10 giờ thôi. 8 giờ đến 10 giờ thôi. 2 tiếng. Đây hai thanh niên đang tán gẫu ôi làm thịt vịt nhiều lông với lại ít lông. Linh Bú Cu và Sơn Bú Cu. Màn đây. Ngồi rất là lát. Nam ơi, anh biết vũ khí đặc biệt trong xe là cái chiêu. Xếp vào nào. Đi thấy con gà ăn đập không đây, lấy con đi thử. Tám mình đi ra quán tí đi sao? Nhà làm với nhá con trai nhá. Cân máy quay à? Để im đi quay tí thằng bay tắt đấy. Anh nhà điện thoại nhớ nha. Samsung hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Quay cái video 30 phút đăng YouTube bây giờ. 30 phút đến tiếng. Nách thằng Sơn. Được. Sao mà nhiều lông bít mình. Bít đầu rồi. Thằng Ni. Đến rồi. Cắt cạn nước thì bỏ đấy. Bỏ ra cho để hết chậu để lâu. Không mình. Thế này, cái lông em biết cho là đây là ra. Người thương. Ngu dân yêu biết gì cả. Mà có người thương mà Cái lông thì vứt mô được. dồn lại rồi vứt mô bay vứt. Đây 2 tháng đấy hả? làm xong rồi. 2 tháng để thả đâu. Anh em mình làm xong rồi. Giờ đang chuẩn bị ướp để bỏ vào nướng. Hôm nay lại ăn nướng, lại lú nướng. Hôm vừa rồi mình với lại Linh Trắng thì lú gà nướng, giờ đến lượt mình với lại 4 thằng lú vịt nướng. Mới bị tôm không em? Đấy. Sơn mặt lợn đang Sơn bạch tạ. đang ướp vịt. Mình không lấy lắm măng mật à? Tao tưởng là chanh. Sơn bạch tạ. Mình ra lấy nữa đi. Nói nhiều. Trong kia đang còn một nửa lọ hay là nữa. Ra lấy nữa đi nào. Xuống dưới tê đi lấy chĩa đi. Đi lên này, đi góc vườn. Góc vườn. Chạy thẳng đường đi xuống luôn này. Đây có cái cửa đây này. Cửa đây này. Mình Trắng có việc bận về
tí là tao làm món lòng vịt nướng siêu cay dứa. Thanh niên đang áo đá. Bỏ hơi ít nước thôi. Sa tế. Cái sa tế là trong bụng thôi, còn ngoài đây lấy màu thôi. Màu mơ, chỉ thấy màu. Hết rồi. Chưa, mê rồi. Ở quê chỉ có gà vịt đấy thôi, chả có gì hết. Ngả nuôi được cái gì thì ăn đây, sướng nhỉ. Nóng quá. Nhà cũng mật tí vào đầu. À, Rồi, lấp đi, ướt đi. rồi xong rồi. Đừng làm tí lấy xào. Rơi con là gì là xong à? Nhìn ngáo cần. Nhìn ngáo cần cởi trần đi vừa náo. Thôi. Mới bị lú à, mình nướng vịt bỏ mắm tôm. Đi nữa muốn đặc sắc hơn món mới. Chia này em ơi. Vừa. Sơn đang chuẩn bị lú các bạn. Sơn trời nắng chuẩn bị lú rồi. Lú ra đi. Trời nắng đi xỉa lú hết rồi. Tí nữa tao với nào mày, tí nữa tao với mi đi nữa đây, đi ra quán. Mẹ đất khuy quần rồi. Thanh niên bấn quá ngồi tay ở đất khuy quần. Kim để tao lấy đó. Cái que kìa thấy chưa? Được không? Rồi lấy làm theo một chỗ. Có dao làm ruột Trời ơi nóng quá. Biết Hả? có dao làm ruột gì đâu. Đây này. Đúng này. Nhỉ? Không tới không dao tận lắm. Con dao thì ngon hơn.
càng tối thì xuống nào. Chiến ơi, theo bài vì cớ sao ra chuyện duyên phai tàn đi. Bài Phương Xa á. Phương Xa qua vợ của con Hương Ly á. Được lên Chiến á, không phải bật bài thôi đúng không? Thích mẹ anh rồi. Nhưng mà cái que là ruột thịt nướng siêu cay. Đã luôn. Hỏi chợ phát coi ấy. Nào làm cái gì tốt được. Này là món vịt nướng. Vịt nướng chi đây? Vịt nướng lá mắc mật. Vịt nướng thịt bò à? Vịt nhồi lá mắc mật anh em ạ. Nướng ăn cho chết. Thấy ngoài quán nướng ngon ngon, ở nhà mình thử làm coi ăn ra chỏi màng. Trời rất nóng. Xin lỗi em. Kéo căng cái đầu. Kéo tọc tọc. Chấm tương ớt. Sao? Rất là không muối ạ. Một người nữa. Đây. Lặng.
bài bắt thuyền lắm. Gắn cái bài này, gắn cái link vào đây. Một đống luôn. Gắn cái bài này. Tiến đây. Chàng phải làm gì đấy? Không phải. Làm gì không? Không. Bỏ lòng đây nhá. Bỏ đỡ bóc. Làm việc vất vả. Anh em mình làm xong con vịt nhá. Đấy. Giờ đằng dưới cái nước á, thừa lên con vịt để chuẩn bị nướng này. Thế than này Nam ơi. Chạy ra bỏ than đi. Anh em mua gì của anh thôi. Ra bỏ than đi. Anh em mình đã bắt đầu nướng vịt rồi. Đó. Đấy. Vịt đấy. Nướng không biết có chín không, sợ cháy đợt con gà. Sơn ơi, nó xoay cái gại Sơn ơi, không xoay được vịt. Không xoay được vịt rồi Sơn, không xoay được vịt. Thôi gì á? Hả? Không ấy được, không quay được, con vịt không quay. Đây nó xoay tròn cái ạ. Mày không xuyên vào bụng nó ấy. Đấy, thấy chưa? Giờ mày phải buộc một chiếc ve để ngáng là chỗ này mới xoay được con vịt này. Không, tao để cái mặt giờ chín này. Chín xong bên tê mới xoay ra. Được. Cháy rồi Sơn ơi. Sơn ơi.
em thấy chưa? Vịt này. Vịt này. Đấy. Nhìn ngon chưa? Nhìn ngon chưa? Đấy. Sơn Bạch Tạng. Sơn Bạch Tạng ngồi xoay từ lúc đến giờ mà vẫn chưa được này. Đấy. Cái tội tao bảo không nghe. Xoay. Rồi. Đấy. Bố mình nhìn là cái thằng mấy xe vặt đấy. Bỏ hẳn một cái ca to để ở bàn đây này. Đấy. Vịt nướng vàng khè. Bên trên nó ngồi nó canh mà nó để cháy nhỉ. Nướng cái đen vàng khè. Đấy. Nướng con vịt có giếng mà để cháy thì khai cùng cái lợi. Ngồi canh. Vịt mà chọc. Ui giời, ui nước cũng chảy dài. Ghép thế này. Rồi xong. Xương này mà. Bên trong nó còn nước. Rồi, chọc cái đít. Đuôi này. Đuôi. Ui nước. Vãi đạn. Chín rồi. Để lùi ra đây chết này, đốc vào đây. Để nguyên nước đi. Thật là mát chúa ạ, mì. Cho ngặt này. Nắng quá. Đây. Trời nắng lắm mẹ. Nắng chảy mỡ ơi. Đây. Nắng chảy mỡ ơi. Đây là món lòng nướng siêu cay, lòng vịt nướng siêu cay của Nam Chó. Nam Chó ăn nướng từ lúc đến giờ. Chín này. Chị thì con này con Hà đây. Con dâu. Rồi sơn này bỏ lên đi. Ô kìa mẹ ăn. Ô khói thế. Đừng có gách. Bụi. Cháy đẻ. Quay đi. Cay xỉu dãi. Hơi đắng. Cũng đang cháy. Ăn lần cháy. Ngon cực Nam ạ. Được. Đéo có mùi gì ạ. Đây. Châm than đi. Thôi xong rồi Linh ơi. Cho nó mới. Rồi. Đấy. Còn món vịt đây cái. Nước gì? Trứng ớt. Đấy. Ông anh mình chơi thấy mà mình nướng vịt cũng về làm thịt gà mang xuống nướng. Tí là coi anh nướng gà anh ta chi. Coi trái đen hôm trước sao ông Linh nướng. Đây là vịt quay kiểu Bắc Kinh. Vịt quay Bắc Kinh kiểu Vịt quay cháy đen. kiểu đồng quê. Để im đi. Kiểu đồng quê. Kiểu đồng quê là ăn tạp. Tao có cái gì ngon hơn chứ. Béo lắm Chiến ạ.
đen xì. Nhìn trong đây thấy đen đen thôi nhưng ra thấy đẹp ấy. Ngọt mà mặn này. Phải cả ngọt và mặn. Tí nữa ăn tha hồ mà cay. Sắp xong rồi em nhá. Đấy, thì sắp xong rồi. Đấy anh em nhá. Giờ bọn mình làm quay video xong rồi nhá. Để đến lúc chặt cho thưởng thức thôi. Ngon nhỉ. Đấy. Ông rơi con vịt. Chặt chứ hư sao thì tao á. Không hư được. Cái hư cái mềm. À. Rơi mẹ đầu xuống dưới đất rồi. Đầu rơi đuôi lọt. Bởi sau lấy vợ về kêu đầu rơi đuôi lọt chứ mà anh cho mình lọt xuống giường nữa con à. Chứ tao sợ. Bố mi định bê giường hành chục hiệp. Chục hiệp kinh khủng. Đéo lắm ruồi ấy nhỉ. Cái này là không chất ra được. Qua bắt tay. Ôi. Đặt cái bộ trước đi. Ui dồi ôi. Thế. Nhắc dùng ra đặt tay. Mình đang chặt vịt để chuẩn bị ăn cơm. Chà. Đúng là vịt nướng siêu cay. Cay vãi lái. Cái thằng ông nội đi. Đéo mang cái miếng gan này mà ra. Làm đấy. rau sống. Đấy, chất chưa? Nóng không em? Mình nướng được 30 phút rồi. Hoa vẫn rơi bên thềm nhà, là sắc sơ đi nhiều hoa.